Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Vịt quay và heo quay thực ra mình thấy làm rất là khó, nhưng mà một khi mình biết làm rồi và mình có một cái công thức chuẩn thì làm dễ lắm luôn. Diễm muốn gửi lời cảm ơn đến chị Hà đã gửi tặng Diễm công thức này và chia sẻ cho Diễm rất là kỹ. Những nguyên liệu để làm nên món vịt quay này rất là đơn giản và cũng dễ tìm. Bây giờ mình cùng vào bếp quay vịt và sau đó làm thêm một vài món ăn kèm với món vịt quay rất là ngon này với Diễm nha. Ở đây Diễm có một con vịt. Vịt này Diễm mua là đông đá, vì vậy Diễm để ở ngoài khoảng 7-8 tiếng cho nó tan đá hoàn toàn ha. Cái con vịt này nó là 1,8 kg, thì công thức này đó mình dùng vịt từ 1,8 kg cho tới 2,4 kg là vừa ngon. Vịt này thì họ đã làm rất là sạch sẽ rồi, nhưng mà mình để đông đá đó nó cũng chảy ra nước, vì vậy mình mang mình rửa lại. Tùy mình thích nha, mình có thể rửa với rượu, gừng cũng được luôn. Nhưng mà Diễm thấy cái da tí xíu nữa mình xử lý đó, vì vậy mình cũng không cần phải dùng gừng, nó cũng không có mùi hôi. Và cái phần phao câu đó, nếu mà mình không thích mình có thể cắt bỏ, hoặc là cái túi dầu ha, thì cái mùi đó nó sẽ thơm hơn. Nếu mà mình thấy những cái lông còn sót nè thì mình nhổ bớt đi nha. Sau đó mình rửa nước sạch lại một lần nữa là được. Nếu mà mình có cái móc á, thì mình có thể móc ngay chỗ cái cổ vịt nè, mình treo lên cho nước trong bụng vịt nó ráo. Đó, chỗ đó đó, Diễm không có nên là Diễm cứ để trên cái rổ như vậy cho nó ráo nước ha. Trong thời gian này đó thì mình đi làm cái gia vị để mình ướp vào trong cái bụng vịt. Đầu tiên Diễm có 1 muỗng cà phê muối. Tiếp theo là 2 muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Cái cân lượng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. 1 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Bột ngũ vị hương thì dùng cái hiệu này Diễm thấy nó rất là thơm nè. Mình có thể tìm mua ở trong tiệm Việt là có nha. Tiếp theo Diễm có 1 muỗng cà phê bột tỏi. Nếu mà mình không có bột tỏi thì mình có thể ướp tỏi tươi, nhưng mà Diễm thấy mình ướp lâu đó, vì vậy mình nên ướp bột tỏi thì nó tốt hơn. Diễm có thêm 1 muỗng cà phê bột ớt chuông xông khói. Cái này nếu mà mình không có thì mình có thể bỏ qua, nhưng mà cái bột này làm cho cái vịt cái mùi nó thơm hơn rất là nhiều. Khi mua thì mình lưu ý nó có để cái chữ này nè là xông khói nếu ở Na Uy. Diễm cho thêm 1 muỗng canh nước tương. Nước tương thì Diễm dùng hiệu Maggi. Nước tương này chấm vì vậy nó không có vị mặn mà nó ngọt nhẹ nha. Gia vị để ướp vào trong bụng vịt này tùy mình thích quan trọng là có bột ngũ vị hương thì Diễm thấy thơm. Diễm ướp theo vị của người miền Nam đó, vì vậy nó sẽ hơi ngọt hơn tí xíu so với công thức mà chị Hà chia sẻ cho Diễm. Đó, mình khuấy cho đều ha, như vậy là được. Vịt đó sau khi mà mình để cho nó ráo nước thì do không có treo đó, vì vậy Diễm lấy thêm giấy nhà bếp nè, Diễm lao thêm ở trong cái bụng vịt cho nó khô ráo. Rồi sau đó mình mới lấy cái gia vị ướp đó, mình cho hết vào trong bụng vịt. Đừng có cho nó dính vào da ha. Cái này mình làm thì Diễm thấy mình nên đeo bao tay. Sau khi cho cái gia vị vào hết rồi thì mình sẽ dùng cái tay mình nè, mình chà sát vô giống như mình massage, và nhất là ngay chỗ cái phần đùi nè, phần cánh nè. Mình làm cho nó kỹ tí xíu thì nó sẽ thấm cái gia vị vào thịt nó ngon hơn. Nếu mà mình thích mình có thể cho thêm nấm mèo vào trong nè ha, hoặc là lá mắc mật nè, thì khi nướng nó sẽ thơm hơn nữa. Rồi bây giờ mình sẽ khép cái bụng vịt lại bằng cách là Diễm dùng cái que mà nướng thịt đó. Mình xiên vào làm sao cho khít lại cái bụng như vậy để cho nó giữ được cái gia vị ở trong bụng vịt đó, là cũng giúp cho vịt đó mình nướng nó không có bị chảy cái nước ngọt ra ngoài, thịt nó không có bị khô. Đó, mình cứ xiên như vậy ha. Nếu mà cái que mà mình có cái loại cây bằng sắt thì nó còn dễ dàng hơn nữa. Lúc trước Diễm có làm theo nhiều cái công thức, nhưng mà cái da vịt đó nó rất là dở và làm tốn công nhiều lắm, mất thời gian. Theo cái công thức này thì Diễm thấy là đơn giản nhất và cho ra cái con vịt quay nó rất là giống cái vịt quay hồi xưa mà Diễm đã từng ăn ở Việt Nam. Đó, mình khép cho nó kín lại như vậy ha. Rồi bây giờ mình lấy một cái nồi nè, mình pha cái nước để mình chần cái da vịt. Diễm cho vào đây 500 ml nước nha. Tiếp theo là 1 muỗng cà phê muối.
Và một trong những nguyên liệu rất là quan trọng giúp cho cái da vịt nó có cái màu đẹp và nướng nó sẽ giòn, đó chính là cái giấm balsamico này. Mình cần 60 ml. Cái giấm này là cái loại giấm của Ý ha. Mình vào trong siêu thị của Na Uy hoặc là siêu thị bình thường mình tìm là có ha. Đây, cái chai Diễm dùng là hiệu này, mình dùng hiệu khác cũng được, nhưng mà quan trọng nó có ghi là balsamico như vậy. Còn nếu mà mình không có cái giấm này đó thì mình có thể pha giấm thường với lại tí xíu rượu cũng được. Nhưng mà cái màu thì tất nhiên nó không đẹp như cái giấm này. Mình cho thêm 1 muỗng canh mật ong. Ở Việt Nam thì thường dùng là mạch nha, nhưng mà Diễm thấy mật ong đơn giản dễ tìm và cho lên cái da vịt cái màu nó cũng đẹp. Mình bắt cái nồi lên bếp, mình để cái lửa lớn. Rồi mình khuấy nhẹ ha, cho mật ong và muối này nó tan. Sau đó mình đợi cho cái hỗn hợp nước này nó sôi lên. Vừa sôi là mình nhắc khỏi bếp và mình đi trần liền cái da vịt luôn ha. Đó, nó sôi lên như vậy. Thì Diễm nhắc khỏi bếp và mình cầm con vịt nó có cái cổ, hoặc như con vịt này nó không có cổ nhưng mà nó có cái phần da ở trên mình cầm cho chắc và mình tưới nước liền lên trên hết cái thân vịt. Và Diễm lưu ý là tại vì cái cổ nó bị hở đó, vì vậy mình không có nên chế cái giấm vô đó, nó làm trôi cái gia vị ở trong cái bụng vịt nha. Đó, mình cứ chế đều hết lên cho tới khi nào hết cái phần nước giấm này là được. Thì chút xíu nữa khi mà nướng xong Diễm sẽ quay cái chỗ mà mình không có chế được cái nước giấm cái da nó như thế nào, để mình thấy cái nước này nó rất là quan trọng luôn khi mà làm vịt quay. Mình rưới hết phần nước lên rồi thì mình sẽ mang vịt đi mình hong. Thì nếu mà mình có cái đồ mà xiên thì mình xiên vào trong cái cổ. Diễm không có thì Diễm lấy dây Diễm cột cái cánh nó lên như vậy nè, cũng được luôn ha. Nói chung là mình làm ở nhà mình mà, mình có cái gì thì mình làm đó, quan trọng là mình làm cho nó đúng cách là được. Cái giai đoạn mà treo vịt lên như vậy rất là quan trọng, mình không có bỏ qua nha. Nếu mà mình bỏ qua thì cái da vịt khi mà mình nướng nó không có vàng, nó giòn được. Đó, Diễm xiên vô cây đũa và Diễm treo lên như vậy. Thời gian mình treo vịt đó là từ 7 tới 10 tiếng, giúp cho cái da vịt nó khô. Còn nếu mà ở những nơi mà khí hậu nóng ẩm như Việt Nam thì mình nên có cây quạt đó, mình quạt cho da nó dễ khô hơn. Đây là vịt mà Diễm đã treo được 10 tiếng nè, mình đừng có nên treo quá 10 tiếng ha. Mình thấy cái da ở đây nó đã khô như vậy. Nhìn kỹ thì mình thấy có những cái lông vịt nhỏ, nhưng mà bây giờ mình nhổ ra cũng không được, cứ để như vậy không sao hết. Diễm sẽ lấy cái vỉ nướng nè, rồi Diễm lót thêm cái giấy nhôm như vậy để cho mỡ vịt nó chảy ra. Nó ở đây nó không có bị dính nhiều trên cái vỉ nướng, mình dễ rửa hơn. Rồi Diễm lấy thêm một cái vỉ này nè, Diễm kê vịt lên để khi mà mình nướng cái bụng vịt hay là cái lưng vịt nó có cái hơi thoáng qua, nó không có bị dính và nó vàng, nó đẹp hơn. Nếu mà mình không có thì mình dùng cái dĩ nướng lớn mà có rãnh mình nướng cũng được nha. Đầu tiên mình sẽ nướng cái bụng vịt trước và mình đi làm nóng cái lò nướng nóng đủ rồi mình mới cho vịt vào mình nướng nha. Mình để vịt làm sao cho nó nằm ngay giữa của lò là được. Và mình nướng vịt ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian là 30 phút. Mình sẽ không có bật quạt nha, mình chỉ bật 2 lửa trên và dưới thôi. Mình nên canh sau khoảng 20 phút. Nếu mà mình thấy cái phần đùi vịt nó vàng nhanh quá thì mình lấy cái giấy nhôm đó mình che lại, như vậy giúp cho con vịt nó vàng đều hơn. Sau 30 phút thì Diễm nhìn vào, Diễm thấy cái da vịt nó đã chuyển sang cái màu đẹp và nó vàng đều như vậy. Thì bây giờ mình lấy ra và mình trở cái phần lưng lên để mình nướng cho nó vàng. Mình đeo bao tay vào ha, mình trở thiệt là nhanh. Thì cũng hơi nóng nhưng mà nếu mà mình làm nhanh thì không sao hết. Đó, trở qua như vậy. Hai cái cánh của vịt nó hơi nằm trên cao, vì vậy Diễm lấy cái giấy nhôm Diễm bọc nó lại, tránh cho khi mà mình nướng nó bị cháy. Còn nếu mà mình không thích cái cánh thì mình có thể cắt cái cánh ra cũng không sao hết. Sau khi bọc xong thì mình tiếp tục mình cho vịt vào trong lò nướng, mình nướng tiếp, cũng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F thêm 30 phút nữa nha. Diễm cũng để vịt làm sao cho nó nằm ở giữa của lò nè. Và nướng không bật quạt ha.
Nếu mà sau 60 phút á, mình thấy dịch nó chưa dạn đều thì lúc này á, mình cũng giữ nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F và mình bật cái chức năng quạt lên, tức là chức năng đối lưu á, giúp cho cái nhiệt nó nóng hơn tí xíu và nó thổi cho cái da nó khô ráo, nó phồng lên. Nhiệt độ nướng và thời gian nướng này thì áp dụng cho vịt từ 1,8 kg cho tới 2,4 kg nha. Đó, mình thấy cái phần da ở đây này nó vừa mỏng, nó giòn và nó phồng lên như vậy. Trong khi phần da gần cổ này mình thấy nó không có vàng và nó cũng không giòn luôn, tại vì lúc mà mình xối cái nước giấm đó mình không có xối kỹ được. Vì vậy mình thấy cái nước giấm rất là quan trọng trong cái việc làm cho cái da vịt nó có cái màu đẹp, nó mỏng và nó giòn. Vịt sau khi nướng xong á, thì mình nên đợi từ 15 phút tới 30 phút rồi mình hãy cắt vịt ra nha, cho cái nước ngọt ở trong thịt đó, nó thấm trở lại khi mà mình cắt, nó không có bị chảy ra. Thì tùy mình thích á, mình có thể chặt từng miếng, hoặc là nhà Diễm á, thì thích cắt cái ức ra như vậy thành từng miếng để mình kẹp vô trong bánh mì, hoặc là mình ăn giống như là vịt quay Bắc Kinh á, mình cuốn trong cái bánh pancake chấm với lại tương đen cũng ngon. Ức vịt mình nướng như vậy rất là ngon nè, vừa chín luôn, không có bị khô. Diễm cũng thử cái công thức vịt quay Bắc Kinh, khi nào mà làm thành công thì Diễm chia sẻ video. Vịt quay Bắc Kinh á, thì cái da nó sẽ giòn tan chứ không giống như là vịt quay kiểu Việt Nam mình. Đây là phần thịt ức mà Diễm đã cắt xong. Cái này thì rất là phù hợp khi mà mình có khách người Âu đó. Người Việt mình á, thì thích ăn có xương tí xíu, thì có đùi nè ha, có cánh nè, rồi những cái phần xương này mình ăn chung với lại bánh bao chiên, bánh mì Diễm thấy rất là ngon. Và khi mình lọc thịt ra thì nó sẽ có cái phần xương ở lưng nè. Thì mình sẽ lấy cái phần xương này đó để mình nấu thành món mì vịt tiềm, hoặc là nhà Diễm á, Diễm nấu phở vịt hoặc là hủ tiếu vịt đó, đơn giản lắm và ngon. Thì tí xíu nữa Diễm sẽ chia sẻ cái công thức nấu. Khi mà mình chặt vịt ra đấy thì trong bụng vịt nó sẽ có cái phần nước rất là ngon, thì mình đổ ra ha, mình bỏ cái phần mỡ ở trên. Rồi tùy mình cái lượng nước nhiều hay ít đó, Diễm thu được nhiêu đây thì Diễm cho vào 1 muỗng canh nước tương Maggi nha, và 1 muỗng cà phê tương đen, tức là tương mình ăn phở đó. Mình khuấy lên cho đều, mình nếm lại. Nếu mà mình thấy cái vị nó mặn đó, mình cho thêm 1/2 muỗng cà phê đường nữa thì Diễm thấy rất là ngon. Cái này mình để mình chấm chung với lại thịt vịt nè, hoặc là mình ăn bánh mì đó, mình làm cái nước sốt chan vào, ngon lắm luôn. Hôm nay nhà Diễm dùng cái thịt ức này để ăn bánh mì nè. Bánh mì thì công thức Diễm cũng đã có chia sẻ rồi, hoặc là mình mua bánh mì làm sẵn cũng tiện. Mình trét sốt bơ thơm vào, công thức thì Diễm cũng đã chia sẻ trước đây rồi ha. Rồi mình cho thịt vịt vào nè. Rồi mình mới lấy cái nước sốt hồi nãy đó, mình rưới đều lên. Nếu mà mình thích ăn đậm đà thì mình cho nhiều tí xíu. Rồi mình cho đồ chua nè. Diễm thì có sẵn xoài này, nó chua chua ngọt ngọt đó, nên Diễm bào ra Diễm cho vào chung ăn cũng thấy ngon lắm luôn. Rồi mình sẽ có dưa leo nữa nha, dưa chuột á, mình cắt thành miếng mình cho vào. Hành lá đó thì Diễm thấy mình nên chẻ nó ra, rồi mình ngâm nước á, ăn nó sẽ giòn và nó bớt bị cái vị hăng hơn. Rồi mình cho thêm ngò nữa nè. Nên cho 1, 2, 3 lát ớt nha, ớt dừa cay thôi. Như vậy thì rất là hấp dẫn. Nếu mà mình không thích nhận bánh mì như vậy á, thì mình cứ chặt vịt ra thành từng miếng, rồi mình cắt bánh mì lát á, mình ăn chung cũng ngon luôn. Và tận dụng cái phần xương vịt đó, Diễm làm thêm cái món phở vịt hay là hủ tiếu vịt, cái này tự chế nha, mà Diễm thấy rất là ngon. Phần xương vịt nè, mình cho vào trong cái nồi ha. Cái này là phần cánh nè, mình cho vào luôn. Diễm có một cái củ hành tây này, nó khoảng 100g ha, mình cắt đôi như vậy cho nó ra cái nước ngọt dễ dàng. Tỏi thì 10g, mình cũng cắt ra thành từng lát á, tại mình nấu nhanh đó. Gừng thì 15g, cũng cắt ra thành từng lát. Và 3 cái rễ ngò, mình đập cho nó dập ha. Rồi mình cho vào đây 1,5 lít nước, thì cái lượng nước này mình sẽ nấu được từ 3 cho tới 4 tô, tùy cái tô nhỏ hay lớn. Bắt cái nồi nước xương này lên bếp, mình nêm vào 2 muỗng cà phê muối. Tiếp theo là 2 muỗng cà phê đường nâu. Diễm dùng đường nâu ha, nếu mà mình không có thì mình dùng đường bình thường cũng được. Và 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Mình để cái lửa lớn và mình nấu cho cái nồi xương này nó sôi lên. Khi mà nó sôi thì nó sẽ có nhiều bọt lắm, mình hớt bọt cho sạch ha. Rồi mình hạ xuống cái lửa
nhỏ thôi, mình giữ làm sao cho nó sôi nhẹ, mình không có đậy nắp nha. Và mình nấu ở cái lửa nhỏ này trong 30 phút là mình đã được một cái nồi nước lèo rất là ngon, vừa thơm vừa ngọt nữa. Đó, cái này Diễm nấu được 30 phút rồi. Mình có thể nếm lại nha. Thì cái nước lèo này Diễm thấy nó có cái vị mặn nhẹ, ngọt thanh nè, rất là hợp khẩu vị nhà Diễm. Còn nếu mà mình ăn không vừa ý thì mình cứ nêm thêm. Mình có thể dùng hủ tiếu nè, mì nè, hủ tiếu dai, Diễm thấy đều ngon. Nước lèo thì thiệt là nóng thì mình mới chan lên hủ tiếu nha. Rồi sau đó mình cho thịt lên. Thịt thì nếu mà mình còn thịt ức cũng được, hoặc là mình còn đùi, mình còn phần xương mình cho lên cũng ngon. Diễm có hành lá nè và ngò, cho thêm tí xíu ớt nữa. Nước lèo này tuy mình nấu đơn giản nhưng mà rất là thơm và ngon. Mình hãy làm thử nha. Rồi mình cho chút tiêu nè, rồi mình lấy cái nước sốt đó mình chan lên trên thịt, giúp cho cái nước lèo nó thơm và nó đậm đà hơn nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được vịt quay thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.